mình đã tới Hà Nội rồi. Bây giờ thì mình sẽ đi mua đồ ăn. Bây giờ là 3 giờ chiều ấy, cho nên là bọn mình sẽ ăn cái món ăn này nó vừa đủ no, nhưng mà nó sẽ không bị quá là nặng bụng, là miến trộn. Đi nhá. Bọn mình ở cái khách sạn này. Đó, nó ở 27 Hàng Bè. Đối diện là chợ Hàng Bè luôn. Mà các bạn biết là chợ Hàng Bè là một cái chợ rất là nổi tiếng để bán những cái đồ ăn sẵn, ngon nhưng mà đắt. Cái hàng miến trộn này nó ở ngõ Trung Yên mọi người ạ. Đây bây giờ chúng ta sẽ qua ngõ Trung Yên nha. Đây mọi người, hàng miến trộn mực là ở số 1 ngõ Trung Yên nha. Cái miến trộn này có rất là nhiều cái topping để mọi người có thể ăn được. Vâng, đầy đủ luôn ạ. Có ít nước thì em đổ cái nước canh vào vẫn được. Dạ vâng ạ. Em trộn thêm tí nước canh thì nó sẽ không bị bết. Vâng, em dừng. Cảm ơn. Xong đây rồi. Chị bán hàng rất là dễ thương. Chị nhận ra mình ấy, hỏi mình lâu lắm không thấy đóng phim. Ở đây mình thấy có chim quay ngon quá, mua thử một con ăn nhá. Con là gì? 101 một con em đây. Quay lên trông hấp dẫn dã man luôn. Tại vì bọn mình ăn ở khách sạn ấy, cho nên là sẽ phải ăn những cái hộp nhựa mang về như này. Thì trong này như lúc ấy chị bảo á, là có tôm này, có gạch cua, có chả, có hành phi, rau muống. Còn gì ở dưới nữa không ạ? Lạc, giá. Đấy, rất là nhiều. Chị bảo là nếu mà bị đặc quá ấy, thì các bạn cho thêm cái nước dùng này một chút vào. Mình sẽ thử cái miếng chả này, không biết là chả gì. Chả cá, ở trong có hành thì là mọi người nhìn nhỉ. Còn miếng hành thì là có được dán lên. Đây là rau muống thôi, có rau muống thôi. Tại vì chị bảo là cái rau muống ăn với cả cái món này rất là hợp. Mình ăn thử nhá. Nước trộn có mùi xì dầu. Có một cái cực kỳ là đặc biệt ở đây là khi các bạn trần miến với cả trần bánh đa mà các bạn không ăn ngay hoặc các bạn không chan nước ngay ấy, nó sẽ bị vón. Nhưng mà ở đây thì mình thấy nó không hề bị vón, cả bánh đa và cả miến luôn, nó vẫn rất là tơi. Tại vì là lúc mà chị trộn ấy là chị cho một ít nước dùng vào. Để nó không bị khô hoàn toàn. Những cái món như này thì rõ ràng là đến tận nơi ăn thì nó sẽ ngon hơn ấy nhỉ. Là mình nấu mang về. Mực đây mọi người. Mực đây, mực thấy không? Mực khô, cái đây, nhỏ xíu nào. Mực khô chiên. Ngon phết. Tôm này cũng không phải là tôm luộc nha mọi người. Tôm này là kiểu dạng hơi rang nhẹ. Cho nên là con tôm nó chắc và nó khô. Chứ nó không phải là nó mềm như là khi mà chúng ta hấp hay khi chúng ta luộc bằng nước đâu. Đó, nó sẽ hơi săn con tôm lại. Nó hơi săn con tôm lại cho nên con tôm rất là đậm đà. Món này ăn hay đấy, món này ăn rất là hay. Hai phần này mình mua là đầy đủ tất tật mọi thứ, còn cho thêm vào nữa thì là 160.000 hai phần này. Lúc nãy mình có mua một con chim quay nhưng mà mình quên mất, mình không bảo người ta cắt ra cho mình, cho nên là thôi xé ra vậy. Đó, thì trong này sẽ có thêm một gói muối. Chúng ta sẽ có cả một quả chanh. Không biết vắt quả chanh này như thế nào đây, cũng không có dao. Và một gói nước sốt. Ui ôi ôi, con chim này. Nước đúng không? Rồi khi mà này các bạn xé ra ở trong nó rất là ẩm. Cứ mỗi lần bọn mình ra Hà Nội là kiểu không thể một né được tua. Mình sẽ chấm thử với cái nước sốt này nhá, xem nước sốt này vị như thế nào. Hàng này mình ăn bao giờ chưa nhỉ? Hàng chim quay không, cá quay này mình chưa mua bao giờ đâu. Ôi mà ơi nó ngon. Ôi mẹ ơi nó ngon quá. Cái mùi thơm ha. Chim câu được ướp rất là vừa. Nó sẽ có mùi ngũ vị hương hơi nhẹ thoang thoảng, sẽ được táo qua trước cho nên là cái màu với cả cái hương vị nó rất là thấm. Nó không bị khô mà cái gia vị nó ngấm rất là đều trong thịt luôn ấy. Mùi ngũ vị hương nó cũng không kiểu bị sộc lên ấy, nó bị át cái mùi thịt đi. Đúng rồi. Cái này thời tiết nó đáng thích lắm mọi người ạ. Quay cho mọi người xem. Lúc nãy khi mà bọn mình tới đây ấy thì trời nắng rất là nóng. Ở đây thì bùm phát. Đây là mây đen kéo tới, trời mưa luôn. Đây là ngoài ban công này, đây mọi người nhìn thấy. Đó, mây bắt đầu rất là dày luôn. Còn bên house thì nó nằm ở trên tầng gần như là tầng cao nhất. Trên này thì nó là quán bar rồi. Đó, thì đây nó có một cái ban công với cả một cái hành lang rất là rộng, thoải mái như thế này. Nhìn thẳng xuống phố này là phố Gia Ngư.
Còn cái phố cắt ngang này là phố Hàng Bè. Mọi người nghe thấy tiếng sấm không? Thì từ cái ban công này chúng ta có thể nhìn thấy một chút Hồ Gươm. Đấy, đây, xanh xanh đây. Đây là Hồ Gươm. Đằng kia thì là phố Hàng Dầu, là bán rất là nhiều giày. Bên này thì từ cái view này chúng ta cũng có nhìn thấy được cả sông Hồng luôn. Đó, nhìn thấy được cả sông Hồng. Thì đây cái cầu này, cái cầu này nó là cầu Trương Dương. Còn bên kia là cầu Long Biên. Đó, đây, cái này là cầu Long Biên đấy mọi người. Bên này thì là toilet thì bình thường thôi. Nói chung là phân chia rất là thông minh và sạch sẽ. Đấy. Có một điều mình rất là thích ở cái phòng này ấy, là tại vì chắc là nó trên cao ấy, cho nên là cái phần ánh sáng của nó rất là tốt. Lúc ấy mọi người nhìn thấy bọn mình quay cho mọi người xem ăn uống ấy, thì đấy, cho nên là bạn nào mà cũng phải quay thì các bạn có thể tham khảo thử khách sạn này ở 27 Hàng Bè. Buổi tối ngày hôm đó thì bọn mình đi ăn bò nhúng giấm cùng với cả các em nhân viên của 22. Có lẽ là quán bò nhúng giấm 2A Thái Phiên này thì đã rất là nổi tiếng với các bạn thích ăn món này rồi. Nói chung bò nhúng giấm là một món rất là dễ ăn, chua chua, ngọt ngọt, ăn vào lắm. Ở trong nước này thì là nước giấm bỗng, có đậu, có dừa, có sả. Các bạn gọi cái phần gầu bò này, thịt tái này, phần gân này, phần bò viên này, ăn rất là ngon. Món này thì các bạn có thể quần với cả bánh tráng, rau sống, bún, chuối chát và dứa. Nói chung là ở cái thời tiết mà nóng một chút hay lạnh một chút, ăn món này thì mình thấy đều ngon cả. Và nếu mà các bạn biết những quán bò nhúng giấm nào ngon thì hãy comment ở bên dưới cho chúng mình tham khảo thêm nhé. Sáng ngày hôm nay thì bọn mình ăn sáng bằng cái này. Hoặc là các bạn có thể ăn xôi chè tại đây, xôi chè Bà Tìm. Menu có rất là nhiều món. Đây là chè nóng đây mọi người. Và các loại chè lạnh ở đây thì là xôi vò. Nói chung là buổi sáng Hà Nội thì ngoài ăn những món ăn mặn buổi sáng ra thì các bạn cũng có thể chọn ăn chè nha. Thì mọi người sẽ nghe thấy nó hơi ồn ào một chút ý. Tại vì là ngay bên cạnh đó là phố Hàng Thiếc. Ở phố Hàng Thiếc này thì người ta hay chế tác những cái đồ bằng kim loại, ví dụ như là muôi, nồi, niêu, xoong, chảo loại to này, hoặc là những cái để mà hóa vàng bên Hàng Thiếc này, cho nên là rất là ồn ào, kiểu như là tiếng kiểu cưa, cắt, khoan, hàn xì các thứ ấy. Mình ăn chè đỗ xanh sẽ có cái này là xương sáo, hay còn ngoài này gọi là thạch đen, với cả chân trâu, ở bên trong thì sẽ bọc dừa. Còn bán cả bánh trôi, bánh chay này. Còn cái này ở trong thành phố Hồ Chí Minh thì mọi người không ăn, mọi người hay ăn kiểu như là chè trôi nước đó. Còn ở ngoài này nó là bánh trôi, bên ngoài thì là bột nếp mọi người ạ. Bên ngoài thì là sẽ là bọc bột nếp, bên trong thì sẽ là cái đường mật được bọc lại, luộc chín lên, sau đó thì sẽ thêm một ít vừng, bên trong thì sẽ có đường mật. Đúng là kiểu mỗi vùng miền đấy nhở, vẫn kiểu mấy nguyên liệu như đấy, hoặc là nhiều khi giống tên gọi ấy, nhưng mà cái cách chế biến với cả cái hương vị nó cũng khác nhau. Tình cờ đang đi ở trên phố Hàng Buồm thì bọn mình nhìn thấy cái này. Đây là Trung tâm Văn hóa Nghệ thuật 22 Hàng Buồm. Đây, 22 Hàng Buồm. Thử đi vào trong xem bên trong có gì nhá. Mặc đồ ngắn rất nhiều mà. Bên ngoài sân này thì họ bày rất là nhiều những cái tác phẩm sáng tạo. Đây có cả người vẽ này, nội dung này. Đấy, với bạn Hà Nội là gì? Rồi trong con mắt những người trẻ thì khi mà là vẽ nên một Hà Nội hiện đại thì sẽ như thế nào? Rồi đây là phố Tạ Hiện này mọi người. Đó, rồi có những cái bức tranh dân gian hơn, kiểu như là vẽ theo nhiều phong cách, nhiều trường phái khác nhau ấy. Có nghĩa là phố Hàng Buồm là một trong những con phố tiêu biểu nhất trong một thành phố nằm bên sông, là sông Hồng với mọi người. Đó, phố xưa chuyên bán những mảnh buồm và cả những vật tư liên quan đến thuyền bè. Nay cánh buồm nâu chỉ là những ký ức, tại vì thật ra bây giờ chẳng ai bán buồm ở phố này nữa rồi. Cũng như bao đổi thay, kể đến người đi số nhà 22 Hàng Buồm như một khúc xoáy cuốn vào trong tất cả những thăng trầm của lịch sử con phố này. Ở đó có tất cả chuyện đời, chuyện phố, có cả chuyện
Ngày xưa của hôm nay, của ngày mưa u gió Á, của dân kẻ chợ Hoa Kiều, của người Hà Nội hôm nay bước chân vào không gian ký ức 22 hàng buồm. Mọi người có thể thấy sự kỳ diệu của những lớp thời gian, của nghệ sĩ đã nhặt nhạnh chắp vá những mảnh vụn lịch sử để lấp nó thành một vẻ đẹp tượng hình tình cờ mà đầy ngụ ý dung dị mà sâu lắng. Đó, có nghĩa là căn nhà này nó là một cái căn nhà cổ ấy mọi người, ở con phố Hàng Buồm này. Có nghĩa đây mọi người, trước ngày xưa lâu hơn nữa, vào năm 1801 thì người Quảng Đông đã dựng hội quán này. Sau đó hơn 10 năm cộng đồng Phúc Kiến cũng xây dựng hội quán. Hai tòa hội quán là nơi thờ bà Thiên Hậu, nơi tụ họp của người Hoa. Bức ảnh của người Pháp chụp hội quán Quảng Đông mà họ gọi là xin lỗi từ này mình không biết, chùa Quảng Đông. Hội quán Quảng Đông ở Hội An còn xây dựng sau tòa hội quán này 74 năm. Đây, ngày xưa nó là hội quán Quảng Đông đây. Và sau đó thì nó được chuyển thành trường mẫu giáo tuổi thơ. Ngày xưa ở đây là một cái trường mẫu giáo tên là trường mẫu giáo tuổi thơ 22 hàng buồm này. Đó, thì mọi người nhìn cái cổng này, là cái số 22 này nhá. Đây mọi người nhìn cái cổng này nha. Và bức tranh này được chụp từ đây vào đây. Đây, và đây là chính là cái cổng đấy, cái cổng trong cái bức ảnh đấy. Ảnh này chụp từ năm bao nhiêu ta? 1000 à không phải. Em nghĩ là đây có xem một trong những cái năm đấy, 1993, 1994 khoảng đấy. Tức là cũng tầm vào năm mình sinh ra. Năm mình khoảng 1-2 tuổi gì đấy, 1-2-3 tuổi. Nói chung là vào những năm tầm 90, 91 đấy, đây. Thú thực thì nếu mà là ngày xưa mà vợ chồng mình vẫn còn ở Hà Nội ấy, thì chắc là những cái địa điểm như thế này chắc mình chả bao giờ mình đi mất nhỉ? Nếu mà mình sống ở đây. Nhưng mà khi mình để ý hai là kiểu như là mình cảm thấy là cái gì nó rất là kiểu thân quen rồi, cảm thấy khi mà mình ở mình kiểu sẽ kiểu như là lúc nào mình đi chả được. Thì kiểu sẽ thấy lười hơi thừa thãi kiểu nếu mà mình ở đây ấy. Nhưng ngược lại nếu mà bọn mình đi xa rồi, khi mà bọn mình quay lại thành phố thì bọn mình đến những cái nơi như thế này thì tự nhiên như là những người khách du lịch ấy, bọn mình thấy Hà Nội rất là hay. Kiểu khá hiểu về kiểu văn hóa lịch sử hơn. Chứ ngày xưa thực ra lúc mình ở đây mình sẽ hiểu về kiểu cuộc sống ở đây thì nói rất là nhiều. Nhưng mà nếu nói về văn hóa lịch sử nguồn gốc thì chịu thực luôn. sự là số 0 đấy. Nên là nếu như mọi người có cái cơ hội đi được những cái chỗ này thì mình nghĩ đi cũng rất là hay. Đặc trưng Hà Nội đây mọi người ơi, mùa này sấu chín. Đó. Này, cái bé nhà em hâm mộ cam lắm. Dạ đâu. Đó. Bọn mình đang ở Huyền Béo 41D. Chào con. Chào cô chú. Chào con. Em bé TV đấy, em cam đấy. Em cảm ơn. Mình cóc chỉ có cóc non này thôi hả bạn? Chỉ có cốc non thôi ạ. Cốc giả hạt nó to lắm nên em không làm. Cái này là khế đúng không ạ? Đấy là xoài. Xoài khế đây. Mỗi thứ một chút. Quay lên đặc sản Hà Nội. Với cả sấu này chắc là cho mình khoảng 3 lạng. Cho chị ăn thử một quả nhá. Chị ăn đi nhưng mà nó hơi chua đấy nhá. Đây có muối. Chị này thì ăn chua rất kém. Chua lắm, bây giờ nó chưa được ngọt lắm. Ý là vẫn ăn được. Ý là nếu mà vẫn mới ăn thì vẫn ăn được. Nhưng mà ngon đấy, nó không bị kiểu bị chua loét đấy. Nhưng mà trong mặt em vậy không. Các bạn thấy không, là khi mà quả sấu nó chín ấy, đó, họ gọt cái vỏ ngoài đi và khi mà nạo ra nó sẽ có cái cùi sấu như thế này. Ăn nó sẽ rất là chua, với cả nó mềm nhá. Cái này mà chấm muối thì rất là ngon, mùi ô mai hoặc là mùi ớt. Bây giờ mình sẽ ăn thử nhá, mình thì là rất ghiền cái này. Ok. Wow, đã. Khi mà các bạn cắn ấy, quả sấu nó mọng ra, nó không chua như quả sấu xanh. Đấy. Nhưng mà nó sẽ hơi ngọt nhẹ, nó chắc nên nó vẫn chua rồi, thấy không? Cái phần cùi trắng ấy, mềm, ngon rồi. Phải nuôi trồng cái muối này này. Đó. Đây. Đây là muối ô mai. Dạ, không ạ. Anh ăn. Không ạ. Thôi em cảm ơn ạ. Cháu ăn đi. Con tí vợ ăn. Dạ em cảm ơn ạ. Rất ngon luôn, ngon đó. Địa chỉ ở đây là 41D Lý Quốc Sư nhé mọi người. Đây, bạn Huyền Béo. Những cái đồ này nó là những cái đồ mà ăn vặt.
rất là đặc trưng với cả đặc sản của Hà Nội. Mặc dù ở trong Sài Gòn mình biết là cũng sẽ có xoài lắc này, rồi cóc rồi mận lắc này, đó những cái đồ đấy. Nhưng mà bồi xấu thì chỉ Hà Nội thì có thôi. Ngon lắm, mọi người thử nhá. Buổi trưa thì chúng mình đi ăn chả cá Lã Vọng. Chả cá Lã Vọng ở Hà Nội thì có rất là nhiều những cửa hàng ngon, và có lẽ món này thì không phải bàn cãi gì nữa rồi. Mình sẽ gắn một vài những cái địa chỉ ngon tại Hà Nội để các bạn có thể tới và ăn tham khảo nhé. Nói chung là đến Hà Nội thì bắt buộc phải thử món này nha. Phải thử nha. Đây là một món ăn gần như là mình thích nhất tại Hà Nội đấy. Hôm nay thì bọn mình sẽ đi ăn miến lươn. Cô ơi, con xin phép cô cho con quay cô làm một chút nhé. Một chút được, vâng ạ. Đây, đây là hàng miến lươn nhà mình ở bao nhiêu nhỉ cô nhỉ? Số 9 phố Phủ Doãn. Đấy, lần trước thì khi mà bọn mình ra đây ăn thì bọn mình đã từng quay rồi, nhưng mà bọn mình lại không quay kỹ. Đó, cho nên là hôm nay mình sẽ quay kỹ hơn một chút nhá. Đây là cái bát miến lươn nước của bọn mình, cô đang làm cho bọn mình. Thì con ấy bảo là ngày xưa miến lươn là không có hành tây với cả hành phi đâu, đúng không cô? Bây giờ là mới khách thích ăn thì là cô cho vào. Vâng, còn ngày xưa là chỉ là giá dăm với cả lươn miến thôi đúng không? Đúng ra chỉ có giá và dăm. Vâng. Miến lươn và dăm thái nhỏ thôi. Vâng, đấy, mọi người trông rất là hấp dẫn. Con cảm ơn cô ạ. Mọi người sẽ nhìn thấy là bát miến lươn nhá, thì sẽ có lươn giòn. Lươn này đã được áo một lớp bột mỏng xong rồi chiên giòn lên, giòn cứng luôn đấy mọi người. Đây này, nhìn mọi người xem. Đó, giòn như kiểu bim bim luôn. Ngon. Sẽ có cả rau răm này, giá này, hành tây. Đó. Cái nước lươn này nó sẽ có màu hơi đen đen như này là tại vì nó là tiết của lươn đấy mọi người. Cái xương lươn nấu bằng nước xương lươn nó có cái tiết của lươn nên nó sẽ có màu như thế này. Đấy, miến cả lươn giòn này. Mời mọi người nhé. Ngon cực, thơm lắm. Mà ăn cái món này nó thanh thanh mọi người, nó sẽ kiểu không bị mỡ, bị béo như kiểu là bù phở bò các thứ, ăn rất là nhẹ bụng. Đây là cái lươn giòn mà đã được chiên lên xong rồi mọi người nhìn nó cứng đơ luôn. Ngon đấy. Nói chung là ăn sáng ở Hà Nội mà nếu mà ăn miến lươn ấy cũng là một cái sự lựa chọn cho mọi người. Ngoài cái bún mọc hay là phở bò gà thứ ra thì các bạn có thể ăn miến lươn. Ăn miến thì tất nhiên là nó sẽ cảm giác rất là nhẹ bụng. Bây giờ bọn mình mới dám nói to tại vì lúc nãy ở trong này kiểu không gian nó cũng nhỏ mà lại có khách khác nữa. Đó thì nói chung mình là một người cực kỳ ghiền ăn miến lươn luôn. Ngoài miến lươn này ra làm được miến này thì có cả miến trộn này, súp này, cháo lươn này. Có cô bán cả trộn đấy. Cô bán cả miến lươn trộn nha mọi người, ăn cũng ngon lắm. Mọi người thích có thể mua lươn khô ở đây cũng được. Như bọn mình ở Sài Gòn thì có thể mua về để mà tự chế biến ở nhà ăn được. Lươn khô này bọn mình mua về này, xong rồi bọn mình cho vào mì tôm hoặc là miến ăn liền ấy, hoặc là cháo ăn liền. Đấy là như thế, chúng ta cũng một bát biểu miến lươn cái thử ăn rồi, ngon lắm. Đang đi dạo Hồ Gươm, trời thì mưa lâm thâm ấy, đây là bọn mình đi Cầm Ô đi dạo một tí. Bọn mình vừa mới gặp Quốc Anh với cả Thủy. Quốc Anh với Thủy là hai bạn mà đợt vợ chồng mình đi Pháp là hai bạn ấy đã chụp ảnh cho vợ chồng mình cái bộ ảnh hôm vợ chồng mình ở Pháp ấy. Khi mà Quốc Anh với cả Thủy về Việt Nam thì cũng có gặp nhau rồi. Xong rồi đang bảo là lần sau mà kiểu khi mà vợ chồng mình quay lại Pháp ấy, rồi sẽ có thêm kiểu Quốc Anh với cả Thủy dẫn bọn mình đi loanh quanh mấy nước châu Âu kia thứ. Mưa lâm thâm. Hai bạn trẻ. Đó. Mùi gì? Mùi gì? Em bảo hít thở đi rồi tiên hít một hơi thật sâu vào mùi gì? Ok kìa. Lộn cổ xuống hồ biết. Mùi thối á? Hay cá chết? Đường lộng gió thanh thang năm cửa ô. Nghe... Ôi, chỗ này chết rồi, chỗ này hết đường đi rồi, quay lại rồi. Hà Nội đó. Đây, cho mọi người nhìn tháp rùa từ một góc siêu gần. Đấy, tháp rùa đấy. Đây. Đến kìa.
Mưa thế. Nhưng mà kiểu Hà Nội hợp mưa nhỉ? Hợp mưa rồi. Giống như em hợp anh. Tối ngày hôm nay thì bọn mình gọi phở xào hàng Buồm về ăn. Đây cũng là một cái hàng phở xào rất là nổi tiếng rồi. Đây, phở xào thì sẽ là phở xào với cả rau cải và bắp bò nhá. Đây, bắp bò này, quẩy này. Ở đây thì là 2 bát bắp bò trần. Bắp bò trần, nước mắm chua ngọt để ăn kèm. Đó. Hôm nay ngoài trời mưa to quá cho nên là bọn mình gọi về. Như đây cũng là một cái món mà hình như là bọn mình ra Hà Nội mình cũng hay gọi về phòng để ăn ấy. Đúng không? Tại vì là cái món này ấy, thì là bình thường khi mà bọn mình ra Hà Nội bọn mình rất là hay gọi về phòng để ăn. Thế nhưng mà bọn mình chợt nhớ ra là hình như chưa bao giờ bọn mình cho cái món này lên vlog nhà mình cả. Thì cái hàng này bọn mình ăn từ hồi mà bọn mình mới yêu nhau nhỉ? Yêu nhau là bọn mình rất là hay ăn cái món này. Và về sau đấy là bọn mình ăn món này rất là thường xuyên đến nỗi mà nó như là một cái món mà mình cảm giác là nó quen thuộc với mình quá mà mình kiểu quên mất là nó là một cái món đặc sắc để giới thiệu cho mọi người. Và nếu như mọi người mà ra Hà Nội, mọi người ở cái khu vực phố cổ ấy thì mọi người có thể đi ra cái hàng này ăn ở tại chỗ đấy thì mình nghĩ nó còn ngon hơn, mà gọi về cũng rất là ngon rồi nhá. Cái phở xào hàng Buồm này thì hình như là phở xào thanh béo. Cái món ở đây nó nổi tiếng tại vì cái này nó nổi tiếng và nó đặc biệt hơn các chỗ khác là nó có cái bắp bò. Và cái bắp bò ở đây ấy, mọi người xào họ xào một cái lửa rất là to cho nên cái bắp bò nó săn vào. Và nó săn có cái mùi lửa đấy. Nó mùi lửa, mùi khói, ám khói mà. Ăn nó sẽ hơi giòn giòn một chút. Còn đây là phần thịt bắp trần. Có nghĩa là quán này nổi lên là một quán là chỉ là thịt bắp và thịt gân thôi. Chứ không phải là bò nạc hay là gì cả. Cho nên là nếu mà bạn nào mà thích ăn cái độ sật và dai của bắp bò thì mọi người có thể chọn quán này. Một phần xào này của bọn mình là 80.000 một suất, cộng thêm một bát thịt này nữa là 80.000 một bát. Đó, cộng thêm 10.000 quẩy nữa là tổng hóa đơn này của bọn mình là 330.000. Mình biết là giá nó khá là cao đấy, nhưng mà tại vì là bắp bò mà, bắp bò thì rất là đắt và thường là có cả phần lõi rùa, là mỗi con bò cái phần lõi nó rất là ít ấy. Đó, cho nên là phở ở đây thì khá là đắt. Mình nghĩ ở Hà Nội thì sẽ có rất là nhiều hàng phở xào ngon. Tại vì phở là một cái món rất là đặc trưng của Hà Nội luôn rồi ấy. Mọi người biết món phở xào là ngon thì mọi người có thể comment ở phía dưới để sau bọn mình cũng sẽ thử. Nhưng mà riêng bọn mình thì mình thấy cái vị của cái phở xào đây nó rất là đậm đà luôn ấy. Mọi người ai mà thích ăn kiểu vị đậm một tí đấy thì mọi người có thể thử. Và cái này khi mà ăn ấy thì mọi người ta cho mình cái chén nước chấm này thì mọi người chan cái nước chấm này lên cái phở này xong mọi người ăn. Còn nếu mà không thích ăn kiểu đấy thì mọi người có thể ăn xong rồi vừa ăn vừa chấm với nước chấm này cũng rất là ngon. Cái phở ở đây thì họ xào tại vì xào lửa to cho nên nó sẽ ám cái mùi khói, mùi hơi xém, nhưng mà nó cũng không phải là phở xào giòn mọi người nhá, nó vẫn là phở xào mềm, xào cùng với cả cải ngọt. Còn cái nước này thì nước trần này nó sẽ giống như dạng nước phở, nhưng mà mình khi mà ăn cái nước phở này mình thấy nó khá là thơm mùi thảo mộc. Các bạn biết đấy, nấu phở thì sẽ có kiểu như là quế này, hoa hồi này, thảo quả đúng không? Thì cái nước phở này nó rất là thơm cái mùi thảo mộc đấy. Ăn với cả đây là cái miếng bắp bò trần. Đó, rất là dai. Nó tươi. Là trời. Ngày hôm nay đúng là ngày bão số 2, bão Mulan vào Hà Nội luôn. 6 giờ tối ngày hôm nay thì bọn mình sẽ bay về thành phố Hồ Chí Minh. Nhưng mà không biết là có bị delay hay không với tình hình bão như thế này. Mình sẽ chờ thôi chứ cũng chẳng biết là cách nào cả. Ôi mưa to quá, bão to quá bác ơi. Nay là bọn mình sẽ tính là đi ăn gì đấy lạ ngon cho mọi người để quay cho mọi người xem cơ. Nhưng mà mọi người thông cảm nhá, quá mưa cho nên là bọn mình sang ngay bên ngõ Trung Yên để ăn luôn. Sắp đến rằm tháng 7 cho nên là chợ rất là nhộn nhịp. Đấy, cúng rằm mà, sắp đến rằm rồi. Đây mọi người nhìn này, sắp rằm tháng 7 ấy, cho nên là mọi người bán gà luộc sẵn rất là nhiều. Đấy. Ăn một hàng mì Văn Thắn. Đây, mì Văn Thắn Hoa Thúy của cô ngay bên cạnh hàng miến trộn hôm trước. Cháo vàng. Mưa quá cho nên mưa quá cho nên là bọn mình cũng không đi đâu khác để ăn được, cho nên là cũng sẽ ăn thử mì Văn Thắn luôn. Mì Văn Thắn thì bọn mình cũng rất là thích. Hôm nay gọi mình là lúc mấy giờ nhỉ? 6 giờ. 6 giờ tối. 6 giờ, thế nhưng mà
Không biết là cái lúc cái thời điểm đấy hay bị chuyển không? Tại vì bình thường nếu mà đã nghỉ đây lúc 6 giờ ấy thì sẽ hay bị đây đến 8 giờ hoặc là 9 giờ luôn ấy. Kiểu cuối ngày luôn, dồn hết chuyến vào luôn ấy. Bọn mình đang rất là lo. Và vấn đề lớn nhất đấy là còn đi với cả Cam nữa. Chỉ sợ là khi mà đi trên trời mà thời tiết nó nhiễu loạn ấy là nó sẽ rất là hay kiểu bị dập dềnh rất là buồn nôn ấy. Đấy là cái lo nhất. Là bát sủi của mẹ heo. Bát sủi này là bát sủi không mì mọi người. Mì bàn thắn của mình này mọi người chắc chắn là sẽ có sủi cảo rồi. Đấy, viên sủi cảo ở đây. Bên này thì sẽ có một miếng gan luộc, thịt xá xíu, rau, cái này là cải gì thế? Cải leo ạ? Gieo ạ? Chứ không phải là cải cúc đúng không? Cải cúc mùa đông mới có đúng không ạ? Vâng. Đó. Một miếng hành thánh chiên. Rồi với cả đây là trứng luộc. Trời mưa quá cho nên là không thể quay tiếng hiện trường cho mọi người nghe được. Nói chung đây là một quán mì bàn thắn lần đầu tiên bọn mình ăn. Và bọn mình thấy rằng hương vị cũng rất là dễ ăn thôi. Mọi người cũng có thể tham khảo nhá. Mỗi bát này chỉ có 40.000 thôi. Thì mình thấy giá đó rất là hợp lý. Nói chung thì vẫn những nguyên liệu cơ bản của một bát mì bàn thắn. Và quan trọng nhất là cái phần nước dùng. Thì ở đây thì mình thấy có ngọt của mùi tôm, của mùi mực khô nấu lên bát nước dùng rất là thơm và thanh. Ăn không bị ngấy một chút nào đâu. Chào mọi người, bọn mình đang có mặt tại 22. Lần nào ra Hà Nội thì bọn mình cũng đều có cửa hàng mẹ heo đang thay mấy bộ đồ để chụp ảnh ở đây. Nói chung là tại vì bọn mình bây giờ thì mọi người biết đó là ở thành phố Hồ Chí Minh rồi đúng không? Cho nên là mỗi khi mà ra Hà Nội thì bọn mình đều tranh thủ qua cửa hàng. Tại vì là ngoài này thì vẫn có các em quản lý. Đó. Đây, mẹ heo thì lâu lâu có dịp thì đây ra mặc chụp đồ. Tại vì vẫn phải buôn bán mà. Còn đây này mọi người thấy cái cục đen đen lòi ra một tí này không? Đấy là mấy em nhân viên. Xuất hiện nhiều vlog rồi nhưng mà lần nào khi mà thấy mình quay thì cũng vẫn cứ trốn. Đây, màu nâu vẫn là một trong những cái màu chủ đạo của 22. Nhưng mà ngoài ra tại vì mùa hè cho nên là sẽ có rất là nhiều đồ khác nữa để mọi người có thể chọn lựa để đi biển, đi chơi này. Bên này thì cũng là màu nâu này. Đó. Bên này thì là màu trắng và màu đen. Đó. Các loại quần yếm, bò, váy bò, quần dài, rồi các loại dép nữa. Nếu mà để xem cụ thể những cái mẫu này thì mọi người có thể lên Instagram của 22. Thú thực thì vợ chồng mình buôn bán kinh doanh này đến đây năm thứ này cũng là đến năm thứ 9 rồi. Và bọn mình cũng đang khá là phân vân. Không biết rằng là bọn mình có nên mở một cái chi nhánh ở trong thành phố Hồ Chí Minh không? Tại vì là rõ ràng những cái đồ như thế này thì ở trong thành phố Hồ Chí Minh các bạn hỏi cũng rất là nhiều, với cả các bạn cũng rất là thích mặc ấy. Nhưng mà nhiều khi nó là khi cửa hàng ở ngoài Hà Nội mà, cho nên là khi mà bọn mình ở trong kia thì khi mà muốn chụp ảnh hay là kiểu cập nhật đồ mới cho mọi người thì cũng rất là khó. Bên cạnh đấy thì bọn mình cũng bận nữa, cho nên là bọn mình đang khá là phân vân không biết là có nên mở một chi nhánh ở trong kia không. Anh đang bảo em dạo này kiểu như là ăn uống chế độ xong rồi mặc đồ mặc quần cái thứ đẹp em ạ. Vâng, đẹp vừa ạ. May mắn vô cùng là chuyến bay về của bọn mình thì lúc này bão đã tan, trời quang và chuyến đi vô cùng là tốt đẹp. Về nhà rồi, sau một chuyến đi Hà Nội. Làm gì đấy? Và đặc biệt là nhớ nhất hai đồng chí này. Ui trời ơi, trong đồng chí Chun này. Đồng chí Chun làm gì đấy? Đau ổ để nằm mà đồng chí Chun. Ôi, Chun ơi. Cam nhớ Chun nhiều không? Hả Cam? Nhớ nhau lắm. Bye bye, tắm đi. Đây nữa này, Chan này. Ê Chan làm gì vậy? Ôi, hai cái đứa này. Con trêu em Chan. Trêu lại đi. Hai anh em nó quấn quýt nhau lắm. Chả hiểu đồ hâm đang làm gì.
Thế con ra nhà cụ, con ra nhà cụ con thăm cụ gãy chân con có anh không? Con ra nhà cụ gãy chân con có hỏi thăm cụ không? Có, nhưng mà bố không đâu. Thế cụ có yêu con không? Có. Con có yêu cụ không? Bạn đi ra bạn đi thăm bà ngoại của mình bị gãy chân đấy. Đó. Ok, chắc là bọn mình sẽ kết thúc vlog ở đây thôi. Đồ. Làm gì đây đồ hâm? Ok, chắc bọn mình kết thúc vlog ở đây thôi, tại vì là vlog dài lắm rồi. Cảm ơn mọi người đã xem hết video này nhá. Bye bye.